Chụp ảnh ba người, chết cha thằng đứng giữa. Câu nói tưởng chừng như một lời đùa dân gian nhưng lại khiến nhiều người lạnh sống lưng mỗi khi nhớ đến. Người ta tin rằng chụp ảnh ba người là điều không nên. Và nếu chẳng may bạn đứng giữa thì càng nguy hiểm. Từ lâu, trong quan niệm dân gian, số 3 đã bị xem là con số xui xẻo. Bởi 3 là con số lẻ, là biểu tượng của sự lệch lạc, khập khiễng, thiếu đi sự cân bằng cần có. Ông bà ta thường nói, chớ đi ngày 7, chớ về ngày 3. Người xưa tin rằng ngày ấy dễ gặp tai nạn, rủi ro, thậm chí mất mạng. Trong chụp ảnh cũng vậy. 3 người, 3 dáng đứng, 3 phần năng lượng. Một trong 3 người có thể sẽ gánh lấy điều không may. Người ta truyền miệng nhau câu nói, chụp ảnh 3, chết cha thằng ở giữa. Không ai rõ câu ấy có từ bao giờ. Chỉ biết rằng nó được nhắc đi nhắc lại trong nhiều thế hệ như một lời cảnh báo. Một số học giả liên hệ quan niệm này với lời của Khổng Tử. Tam nhân đồng hành tất tổn thất. 3 người cùng đi, tất sẽ có một người bị mất. Một hình ảnh tưởng chừng rất đổi đời thường lại mang theo điềm báo mất mát. Trong phong thủy, số 3 cũng được xem là số không trọn vẹn. Nếu số 2 là cặp đôi hòa hợp, số 4 là tứ trụ vững vàng, thì số 3 lại rơi vào trạng thái chênh vênh lưng chừng nửa vời. Nhưng điều khiến người ta sợ hãi hơn là góc nhìn tâm linh. Người ta tin rằng mỗi con người có 3 phần hồn. Khi 3 người cùng chụp ảnh, đặc biệt nếu cảm xúc quá mạnh, quá vui hoặc quá buồn, phần hồn có thể chao đảo. Một phần hồn yếu hơn có thể bị lạc ra ngoài thân xác. Và tấm hình ấy đôi khi sẽ không còn nguyên vẹn. Người ta kể lại rằng có bức ảnh sau khi rửa ra, chỉ còn 2 người rõ nét. Người ở giữa, nhòe nhòe, mờ ảo. Vài hôm sau, người ấy bị tai nạn. Chuyện thật hay chỉ trùng hợp? Không ai dám chắc. Thế nên người xưa mới dặn rằng, nếu bắt buộc phải chụp 3 người, hãy dắt thêm một con chó, con mèo hay đơn giản là để một cái ghế trống bên cạnh, cho đủ 4. Không chỉ ở Việt Nam, văn hóa phương Tây cũng có cái nhìn đặc biệt với con số 3. Tại một số nước châu Âu có câu nói, Death comes in threes, nghĩa là cái chết thường đến theo cụm 3. Người ta để ý thấy khi một người nổi tiếng mất, chỉ trong thời gian ngắn thường sẽ có thêm 2 người nữa qua đời. 3 cái chết liên tiếp như một định mệnh khó tránh. Tại Ý, con số 3 lại liên quan đến nghi thức ma thuật. Trong văn hóa cổ, người ta tin rằng 3 lần gõ cửa, 3 lần lặp lại một hành động có thể triệu hồi linh hồn. Còn trong Kitô giáo, con số 3 có ý nghĩa linh thiêng, Cha, Con và Thánh Thần. Nhưng cũng chính vì thiêng liêng mà đụng tới nó một cách bất cẩn, người ta tin sẽ bị quở phạt. Ngày nay, chúng ta sống giữa thời đại công nghệ. Ảnh 3 người chụp mỗi ngày. Không ai còn nghĩ quá nhiều đến điều kiêng kỵ. Và cũng chưa có bằng chứng khoa học nào cho thấy chụp ảnh 3 người mang lại xui rủi. Nhưng, niềm tin đã ăn sâu thì đôi khi không cần lý do. Nỗi sợ từ những chuyện không lý giải được mới là thứ khiến con người thận trọng hơn. Còn bạn thì sao? Bạn đã từng chụp ảnh 3 người? Bạn có từng nghe một câu chuyện lạ nào từ những tấm ảnh tưởng chừng vô hại? Hãy để lại bình luận bên dưới. Cảm ơn đã theo dõi đến cuối video. Đừng quên like, chia sẻ và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo.